Khi đến Kyoto, bước chân của mình bỗng đi chậm hơn. Các bạn hãy cùng mình khám phá thành phố đậm chất Nhật Bản này nha. Xin chào mọi người, video này mình sẽ tổng hợp tất cả những địa điểm tham quan trong 3 ngày ở Kyoto nha. Sáng sớm hôm nay thì tụi mình sẽ đi tham quan đền Kiyomizu-dera. Bây giờ là tầm 6 giờ mấy sáng thôi, nhưng cũng có rất là nhiều khách tham quan rồi ha. Đi lúc sáng sớm như vậy thì mình thấy Kyoto mới đúng là Kyoto nha mọi người. Cảm giác yên bình lắm luôn á. Tụi mình đã tới Kyoto từ trưa hôm qua rồi và có đi tham quan đền Fushimi Inari Taisha. Các bạn hãy xem video Japan Trip Day 7 để tham quan đền Fushimi nha. Từ trạm xe bus đi bộ lên chùa thì cũng hơi xa một chút, đi leo dốc nên cũng hơi mệt. Các bạn nhớ chuẩn bị một đôi giày thật êm chân nha. Đây là con đường cổ nổi tiếng ở Kyoto. Theo mình nếu mà đi sớm, các bạn nên ghé con đường này trước khi vào chùa thì sẽ ít người hơn. Vì nếu đi hơi trễ một chút xíu thôi sẽ rất là đông người và khó chụp được hình đẹp ha. Sau đó thì tụi mình đi tìm quán để ăn sáng. Ở Nhật thì không có nhiều quán mở cửa sớm đâu. Gần đây có cái quán này mở cửa nên tụi mình ghé thử. Mình thấy thì ở đây chỉ có đồ Tây thôi. Không hiểu sao hai đứa mình lại kêu cùng một cái món cơm cà ri. Ngon không chồng? Mùi vị thì cũng tạm được thôi, chứ không có ngon xuất sắc. Ngon không? Hỏi mãi chồng mình cũng không có biết là có ngon hay không. Nếu các bạn tới đây thì thử kêu món khác ha. Chắc hành đó. Ăn xong thì tụi mình đi tham quan đền Konkai Komyoji. Chỗ này thì vắng lắm, tầm 9 giờ chỉ có vài người thôi. Mình khá là thích kiến trúc ở đây. Nếu mà lá đỏ hết chắc chắn sẽ rất là đẹp luôn. Chùa cũng hơi nhỏ nên đi một vòng cũng khá là nhanh. Tiếp theo thì mình sẽ đi đền Higashiyama Chishoji. Trên đường đi bộ tới đó thì tụi mình có ghé ngang qua con đường Philosopher. Nếu mà các bạn đi mùa hoa anh đào thì nhất định các bạn phải ghé con đường này ha. Dọc bờ kênh này toàn là cây hoa anh đào thôi. Trên đường đi vào Higashiyama thì cũng có nhiều cửa hàng lưu niệm và quán ăn. Bánh và kem ở cái quán này rất là ngon nha mọi người. Em muốn ăn cái green tea hay là cái nào? Cái bánh đó hả? Ở trong nó có gì? Green tea với gì? Rồi ăn thử đi. Ngon không? Ăn kem thử đi. Wow, Ngon không? thơm. Thơm. Chùa này thì phải mua vé vào cổng ha. Giá vé cho một người là 1.000 yen. Mình cực kỳ thích thiết kế cảnh quan ở đây luôn. Kiến trúc và cảnh quan sân vườn ở đây mang đậm phong cách Zen Nhật Bản. Phong cảnh ở đây thực sự làm cho bước chân của mình đi chậm lại so với lúc mình đi ở Tokyo.
trưa thì mình ăn ở tiệm mì soba này. Quán này chờ thì cũng không quá lâu. Nếu mình nhớ không nhầm á, thì view sông như thế này sẽ phụ thu 500 yen một người nha. Đây là view ăn của mình. Chấm cái đó vô nước. Điện thoại của anh quay đẹp cô. Cộng mình hơi cứng tí. Con mì hơi cứng tí, ăn cái miếng thịt vịt coi. Chấm vô cái đó kìa. Kẹp vô. Vịt ngon hay không? Vịt bình thường. Bình thường hả? Ăn xong thì tụi mình đi bộ đến công viên Okazaki để xem lễ hội. Mình thì cũng không có biết hôm nay là lễ hội gì. Xem một hồi thì tụi mình đi về nghỉ ngơi. Buổi tối tụi mình định đi ăn ở một cái quán cũng rất là nổi tiếng trên TikTok. Nhưng mà không có ăn được do không có đặt bàn trước. Sau đó thì mình ghé cái quán này gần đó ăn. Nhưng mà không có hợp khẩu vị của mình lắm nha. Mình sẽ không để tên quán ở đây. Mặn không? Ok. Mà cái cộng mì hơi cứng. Sáng hôm nay thì tụi mình xuất phát cũng rất là sớm để đi rừng tre. Lúc này là 6 giờ sáng thôi mà đã hơi đông như vậy rồi nè. Mặc dù là đi sớm để tránh đám đông, nhưng mà cũng phải khó khăn lắm mình mới chụp được hình không có dính ai nha. Đây nè, Tà Lanh nè. Và đây sẽ là nơi mà mình thích nhất trong cái chuyến đi Kyoto lần này. Các bạn hãy cùng mình ngắm khung cảnh tuyệt đẹp ở đây nha. Ngồi ngắm cảnh ở đây mà có ly trà sữa nhâm nhi nữa thì tuyệt vời luôn. Nhưng mà dọc bờ sông này không có cái quán nào mở cửa sớm hết. Hôm nay em muốn chiêu chiêu ngồi ngắm. Mình ăn trưa xong mình đi xuống đi thuyền nếu mà người ta có chợ. Mấy cái cây của Nhật à. Khách sạn như vậy. Ở đây cũng có lá đỏ đẹp này. Nhưng mà giờ lá chưa đỏ. Tầm 8 giờ thì tụi mình tìm được một cái quán cà phê mở cửa. Đi đại thôi mà không ngờ là cái quán vừa đẹp nè, đồ ăn vừa ngon. Mình có cảm giác cả cái khu vực Arashiyama này chỗ nào cũng đẹp hết trơn á. Mặc dù mình không có thích đồ Tây, nhưng mà đồ ăn ở đây mình sẽ cho 9 trên 10 nha. Cái gì cũng ngon hết. Mình highly recommend các bạn ghé cái quán này luôn nha.
スプレッソマキアートのケースの、はい、失礼します。焦がし塩キャラメルです。はい。Thank you. Thank you. どうぞ。Thực ra thì địa điểm mà mình mong chờ nhất ở khu vực này đó là phòng trưng bày Yusaite. Nhưng mà 10 giờ họ mới mở cửa, nên ăn xong á, thì tụi mình đi lên đài quan sát để ngắm cảnh trong lúc chờ ha. Ủa sao núi bên Nhật lại có sư tử đâu? Sư tử cái gì? Đâu? Giỡn mặt với em hả? Chỗ này thì mình không có mua vé trước, nhưng chắc do mình tới sớm nên họ vẫn cho mình vào. Các bạn nên mua vé online để chắc chắn hơn ha, vì một lúc nữa mình thấy là đông lắm luôn á. Phía bên ngoài phòng trưng bày thì có một khu vực nhỏ để những cái lu chậu như thế này. Mình đổ nước vào để thưởng thức một bản hòa tấu từ nước nha. Sau khi tham quan xong thì cũng đã tới giờ ăn trưa rồi. Mình lại đi dọc bờ sông này để đi tới cái nhà hàng mà mình đã đặt trước. Lúc sáng thì thanh bình bao nhiêu thì tầm giờ trưa như thế này thì càng náo nhiệt bấy nhiêu nha. Không khí thực sự là không có giống lúc sáng tí nào luôn. Trong cả cái chuyến đi Nhật thì đây là cái nhà hàng duy nhất mà mình đặt bàn trước. Nhà hàng này là bắt buộc phải book trước nha, và họ chỉ có một menu duy nhất cho từng mùa. Tuy vậy đây là bữa ăn mà mình thích nhất ở Kyoto luôn. Đồ ăn thì ngon vô cùng, mà trình bày thì cực kỳ đẹp mắt luôn. Các bạn hãy book trước 1 tháng để chắc chắn tìm được giờ mong muốn nha. Tuy đặt bàn online nhưng mà tới nơi mình mới phải trả tiền, và phải trả tiền mặt nha mọi người. Họ không có nhận thẻ, nên các bạn lưu ý nhớ đem tiền mặt.
Buổi chiều á, thì tụi mình ghé chợ Nishiki. Cá nhân mình á, thì mình thấy ghé chợ cho biết thôi, chứ mình không có mấy thích thú với đồ ăn ở đây, ngoại trừ sushi nha. Giống kẹo hồ lô. Chợ rất là đông. Điểm qua đồ ăn ở đây á, thì mình thấy chủ yếu là đồ ăn vặt nhiều ha. Ở Nhật hơn một tuần á, thì thực sự mình đã rất là nhớ đồ ăn Việt Nam rồi, nên tối đó mình đã đi ăn một quán Việt Nam gần khách sạn của mình ở. Mặc dù không thể bằng ở Việt Nam, nhưng mà được ăn một tô phở có sa tế là mình mãn nguyện lắm rồi. Thịt bò ở Nhật phải công nhận là ăn ở đâu cũng thấy ngon hết nha. Sáng sớm hôm nay thì mình sẽ đi thuê kimono. Tiệm mình thuê ở ngay cái phố Gion luôn. Mình đặt hẹn sớm tầm 7 giờ nên được chọn đồ trước ha. Đồ ở đây cũng khá là đa dạng mẫu mã, có nhiều loại giá cho mình lựa chọn. Bạn mặc đồ cho mình nó rất là dễ thương, chọn và phối phụ kiện cho mình rất là đẹp. Duy chỉ có một chi tiết là cái cục phía sau không có vuông lắm, nên khi mọi người mặc xong nhớ để ý, cần chỉnh gì thì nói bạn chỉnh lại rồi mới đi chơi ha. Sau đó thì mình đi bộ lại con đường cổ Ninenzaka hôm trước. Mình thấy đây là cái quyết định sai lầm ha. Người thì đông nên không có ảnh ưng ý mà còn làm trễ giờ cái chỗ đẹp khác nữa. Mặc kimono thực sự rất là kỳ công luôn. Váy cũng dày nên dù trời lạnh mình vẫn không cần mặc đồ giữ nhiệt ở bên trong. Mình có mang theo giày để tiện di chuyển ha. Khi nào chụp hình mới thay dép ra. Cái đai cần phải thắt rất là chặt nên đi bộ lâu cũng hơi khó thở nha. Dù vậy thì mình vẫn rất là thích kimono. Mặc kimono thấy rất là đẹp. Nếu lần sau có đến Kyoto, mình sẽ vẫn thuê kimono để chụp ảnh nha. Thực ra ban đầu mình muốn chụp ảnh ở đền Tenchuan, nhưng đến nơi thì họ đóng cửa do lễ gì đó. Đền Tenchuan chụp hình kimono đẹp lắm nha mọi người. Mọi người nên đi đền này nha. Dù hơi tiếc nhưng mà mình cũng chụp được nhiều hình đẹp ở vườn Hojo. Buổi tối cuối cùng ở Kyoto thì tụi mình lại đi ăn sushi. Quán này mình tìm ở trên Google gần khách sạn của mình ở thôi, nhưng mà có rất là đông người dân địa phương tới ăn nha. Ba ngày ở Kyoto theo mình thực sự là không có đủ. Trong chuyến đi này thì Kyoto chính là thành phố làm cho mình có suy nghĩ là nhất định phải quay lại Nhật một lần nữa. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Các bạn hãy đón xem video tiếp theo đi Osaka nha.